Xin chào các khán thính giả của XT6 Podcast. Thứ tư lại đến và chúng ta đang cùng gặp lại nhau trong series Lương Xuân Trường The Story. Đây là tập thứ 7 trong series đầu tiên ở dự án podcast của mình. Đối với những ai mới lần đầu biết đến kênh này, mọi người có thể ghé vào kênh để nghe lại các tập trước đó. Đây là nơi mà mình chia sẻ về hành trình trở thành một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp. Bên cạnh đó, mình có đưa ra một số quan điểm cũng như góc nhìn của cá nhân mình về bóng đá Việt Nam và về chính công việc mà mình đang theo đuổi. Hy vọng qua những câu chuyện mà mình kể trong series này, mọi người sẽ có thêm nhiều góc nhìn và hiểu rõ hơn về cái nghề được gọi vui là quần đùi áo số này. Hãy nhớ là các tập trong series sẽ được đăng tải trên kênh XT6 Podcast vào 9 giờ tối thứ tư hàng tuần, dưới dạng video trên nền tảng YouTube và audio trên các nền tảng Spotify, Apple Podcast và Google Podcast. Còn bây giờ thì chúng ta cùng nhau tâm sự về U23 Việt Nam ở Thường Châu nhé. Ở tập trước, mình đã kể về những năm tháng được khoác áo đội tuyển dưới thời huấn luyện viên Toshiya Miura và huấn luyện viên Hữu Thắng. Thật sự, khi nhắc lại những giải đấu đó, mình vẫn luôn cảm nhận rõ sự không trọn vẹn và luôn có một điều gì đó rất buồn. Có lẽ vì đó là các giải đấu mà U22 Việt Nam và đội tuyển quốc gia đã được kỳ vọng rất cao. Anh em cầu thủ cũng đã cố gắng chiến đấu hết mình. Chỉ tiếc hành trình chinh phục những danh hiệu lớn ấy vẫn dang dở. Thậm chí nó đã khiến mình đôi lúc cảm thấy bóng đá thật nghiệt ngã. Ở phần cuối trong tập 6, mình đã nhắc đến nỗi buồn lớn nhất trong sự nghiệp cầu thủ, đó là thất bại ở SEA Games 29. Mình cũng có kể rằng nhiều anh em trong đội không còn tinh thần chiến đấu sau khi huấn luyện viên Hữu Thắng rời chiếc ghế đội tuyển. Thời điểm đó, bóng đá Việt Nam mang một sắc màu u ám và vô cùng ảm đạm. Niềm tin của giới truyền thông và người hâm mộ rơi thẳng xuống đáy. Lúc ấy không ai tin rằng chỉ vài tháng nữa, tất cả người dân Việt Nam sẽ đổ ra đường để ăn mừng. Như ở phần tiêu đề thì trong tập 7 này mình sẽ kể về chiến tích Thường Châu diệu kỳ. Đó là lần đầu tiên trong lịch sử một cấp độ của đội tuyển Việt Nam vào tới trận chung kết của giải đấu châu lục. Thực sự, khi ngồi chuẩn bị nội dung cho tập này, mình đã rất lo lắng. Bởi vì thành tích Á quân tại giải U23 châu Á năm 2018 thì hầu như người Việt Nam nào cũng nhớ. Sau thành công ở giải đấu đó, mình và các thành viên trong đội tuyển cũng được săn đón bởi người hâm mộ, trả lời không ít lần trước giới truyền thông. Những câu chuyện phía sau hậu trường gần như đã kể hết. Vậy, bây giờ cần chia sẻ điều gì đây? Mình ngồi lục lại ký ức, viết ra từng bước đi trong hành trình đó để rồi nhận ra vẫn còn những điều mình chưa chia sẻ với mọi người. Và có thể mọi người không biết, nhưng thậm chí là mình đã suýt nữa thì bỏ lỡ hành trình lịch sử đó. Ngược trở lại năm 2017, sau trận thua 0-3 trước U22 Thái Lan, chú Thắng từ chức. Ít lâu sau, huấn luyện viên Park Hang-seo được công bố sẽ là huấn luyện viên trưởng của đội U23 và đội tuyển quốc gia Việt Nam. Thật ra, trước khi Liên đoàn bóng đá Việt Nam và giới truyền thông công bố, mình đã biết thông tin này. Có thể nói mình là một trong những người đầu tiên được nghe. Đó là bởi vì một vài cầu thủ trong đội Kangwon FC cũng là học trò khá thân thiết với thầy Park. Mình vẫn nhớ sau một buổi tập, trong phòng tắm thì các anh trong đội có báo tin đầy bất ngờ. Biết tin gì chưa, Park Hang-seo sẽ làm huấn luyện viên trưởng của đội tuyển quốc gia Việt Nam đấy. Mình thì chỉ ngơ ngác kiểu Park Hang-seo là ai. Qua lời kể của các đồng đội tại Kangwon, mình được biết thầy Park là một người rất nghiêm khắc. Các anh cũng có nói cá tính của thầy có thể sẽ giúp ích cho bóng đá Việt Nam. Khi đó mình nghe cũng chỉ biết như vậy. Kỷ niệm đầu tiên của mình với thầy Park đó là khi mình về nước để đá trận Việt Nam gặp Afghanistan tại vòng loại Asian Cup 2019. Thầy không có quá nhiều thời gian để chuẩn bị cho trận đấu đó, chỉ có một tuần hội quân cùng toàn đội. Mình cũng không biết là thầy đã lấy thông tin từng cầu thủ bằng cách nào. Thời gian là quá ngắn để thầy có thể tìm ra những con người phù hợp và áp dụng ngay triết lý của mình vào trận đấu. Thầy Park vẫn phải dựa vào danh sách cầu thủ có sẵn từ thời Hữu Thắng và 2 trận mà bác Mai Đức Chung tạm nắm quyền. Mình nhớ ở trận đấu đó, thầy Park vẫn còn để đội hình là 4-1-4-1. Còn về sau này thì ai cũng biết sở trường của thầy là đá 3 trung vệ. Thầy không muốn xáo trộn quá nhiều trong khoảng thời gian ngắn như vậy. Kết quả là trận đấu đó chúng ta hòa không đều. Đó là trận đấu mà đội tuyển Việt Nam chưa thể hiện được nhiều đường nét. Phần lớn cũng phải nhờ vào sự tỏa sáng của thủ thành Tuấn Mạnh để có được 1 điểm. Đá xong trận thì mình vô tình bay cùng chuyến với thầy Park và người đại diện của ông để quay lại Hàn Quốc. Ở sân bay thầy đã hỏi mình, theo cậu, bây giờ đội tuyển Việt Nam có những vấn đề gì mà tôi cần khắc phục?
Mình đưa ra một số góc nhìn cá nhân, hầu hết là vấn đề liên quan đến khía cạnh bên ngoài chuyên môn. Mình có nói đến vấn đề truyền thông của đội, rồi là các vấn đề liên quan đến tác phong, đi đứng, sinh hoạt, giờ giấc, dinh dưỡng, hay những việc liên quan đến chấn thương của cầu thủ. Vì những gì mà mình được trải nghiệm tại 2 câu lạc bộ đang chơi tại K-League thì mình biết họ rất chuyên nghiệp trong mọi hành động, cử chỉ và lời nói. Và những yếu tố này góp phần không nhỏ vào thành công của cả đội. Phải đến giải giao hữu M150 Cup, thầy mới có nhiều thời gian hơn để thử nghiệm cũng như truyền tải triết lý bóng đá vào toàn đội. Đó là giải đấu được tổ chức ở Buriram, Thái Lan với sự hiện diện của 6 đội tuyển U23 nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á 2018. Trong quãng thời gian đó, mình ngay lập tức cảm nhận được sự khác biệt trong lối chơi và cách xây dựng đội hình của thầy Park so với những người tiền nhiệm. Triết lý bóng đá của ông và trợ lý Lee Young-jin thiên về phòng ngự phản công nhiều hơn. Đặc biệt ở thời điểm đầu, các thầy đã dành tối đa thời gian để xây dựng một hàng phòng ngự thật vững chắc, ưu tiên việc không thua trước khi nghĩ đến chiến thắng. Những chi tiết nhỏ như tư thế đứng trong phòng ngự, vị trí đứng, cách đọc tình huống, nói chung là những chi tiết mà rất ít huấn luyện viên đào sâu để giảng dạy đều đã được truyền đạt với sự nhiệt huyết của các thầy. Bản thân mình thấy đây đúng là những điều thực sự còn thiếu của bóng đá Việt Nam. Đối với Hàn Quốc hoặc Nhật Bản thì đây là những chi tiết cơ bản mà cầu thủ nào cũng đã được học qua khi còn ở các lứa U13, U15. Nhưng ở Việt Nam không phải cầu thủ nào cũng được học những thứ chi tiết như vậy. Một quan điểm của thầy Park mà mình thấy khá hay, đó là khi bước vào bất cứ trận đấu nào, nếu sở hữu một hàng phòng ngự vững chắc thì mình đã có cơ hội để có tối thiểu 1 điểm rồi. Rồi mãi về sau này, kể cả sau giải U23 châu Á thì dần dần đội tuyển mới chú trọng nhiều hơn vào mảng tấn công. Còn ở thời điểm đầu, thầy hầu như chỉ tập trung vào việc tạo nên một nền móng vững chắc nơi hàng thủ. Với triết lý bóng đá này thì rõ ràng là tố chất của mình không quá phù hợp. Cường độ chơi bóng lúc này là cao hơn và liên tục hơn nhiều so với đội tuyển thời chú Hữu Thắng và ở Hoàng Gia Lai. Ông luôn yêu cầu là khi đối phương nhận bóng từ khoảng cách 5 đến 10 mét, mình phải nhanh chóng sử dụng tốc độ để giữ cự ly đủ gần, để không cho đối thủ thoải mái tung ra những đường chuyền. Vì nếu để cầu thủ đội bạn thoải mái quá thì độ chính xác của những đường chuyền đó sẽ rất cao. Rồi cả những tình huống bóng hai cũng được chú trọng rất kỹ lưỡng. Tuy nhiên, thầy cũng không phải là một huấn luyện viên chơi phòng ngự cực đoan, chỉ biết phòng ngự hoàn toàn, cần những người chạy nhiều và cơ bắp để thi đấu. Bên cạnh đó, thầy vẫn cần những người có khả năng điều tiết, làm chủ nhịp độ trận đấu. Hồi đầu mình gặp khó khăn, nhưng rồi dần dần từ giải M150 Cup trở đi thì mình đã có thể thích nghi và lĩnh hội được những gì mà thầy Park yêu cầu. Lúc đó mình cũng vừa mới có 2 mùa giải chơi bóng tại Hàn Quốc nên cũng tiếp thu rất nhanh vì mình đã hiểu được văn hóa bóng đá tại Hàn. Mình cũng hiểu tương đối thuật ngữ trong bóng đá bằng tiếng Hàn. Chính vì vậy nên mình cũng có thể giúp các thầy truyền đạt đến anh em cầu thủ những yêu cầu từ ban huấn luyện. Sau này khi nhìn lại, mình thấy triết lý bóng đá của thầy Park vẫn khác so với những gì mình được trải nghiệm khi ở bên Hàn. Nhìn một cách tổng thể thì thầy Lee và thầy Park là những người thuộc thế hệ cũ, đi trước khá xa so với các huấn luyện viên thời mình thi đấu bên Hàn. Và đến thời điểm hiện tại thì bóng đá Hàn Quốc còn có những thế hệ huấn luyện viên khác nữa. Cứ qua mỗi thế hệ thì cái lối chơi, triết lý bóng đá ở Hàn lại trở nên hiện đại hơn. Vậy nên có thể nói triết lý của ông là khá cũ so với bóng đá Hàn ở thời điểm năm 2018. Lối chơi kiểu của thầy Park thuộc thế hệ cổ điển, khá là xưa. Bây giờ ở Hàn họ không còn chơi kiểu như vậy nữa. Thay vào đó là những lối chơi hiện đại và phóng khoáng hơn. Tuy nhiên, đó lại là lối chơi mà mình thấy phù hợp nhất với bóng đá Việt Nam ở thời điểm đó. Và chắc chắn rồi, bóng đá Hàn Quốc cũng cần có quãng thời gian phải sử dụng triết lý bóng đá này thì bây giờ họ mới phát triển mạnh như thế. Đó là khi mình cần đặt nền móng để làm cách mạng và thay đổi thì việc xây dựng tất cả mọi thứ từ móng như thế là cần thiết. Khi thầy bắt đầu làm huấn luyện viên tại Hàn Quốc, bóng đá nước này chưa mạnh như ở thời điểm hiện tại. Thầy cũng đi theo làm trợ lý cho ông Gus Hiddink nên học được rất nhiều về cách đá của một đội cửa dưới. Về sau này, bóng đá Hàn Quốc có một vị thế khác trên đấu trường quốc tế nên họ có những yêu cầu lớn hơn. Sự thay đổi của các huấn luyện viên ở từng thế hệ cũng từ đó mà hình thành. Thật sự, đối với mình thì khi đặt vào tình cảnh của bóng đá Việt Nam khi đó, cách mà thầy Park làm việc và áp dụng triết lý của mình là cực kỳ khôn ngoan và đúng đắn.
Thầy Park là huấn luyện viên làm việc cực kỳ chi tiết và kỷ luật. Tất cả những thứ trong phòng ngự, thầy sửa tất. Kể cả việc cầu thủ đứng sai chỉ 1-2 bước chân thôi, thầy cũng dừng lại và chỉ cho từng người. Tư thế thân người, quay bên trái, quay bên phải. Trong tình huống như này, mình sẽ phải đứng ở chỗ nào so với tiền đạo. Các anh em cầu thủ đều tiến bộ rất nhanh qua từng buổi tập. Thầy yêu cầu là chúng ta phải dự phòng tối đa những rủi ro có thể xảy ra, dẫn đến tình huống nguy hiểm cho khung thành của đội mình. Cả huấn luyện viên Miura lẫn thầy Park Hang-seo đều xây dựng một tập thể theo lối đá phòng ngự phản công. Những cái hay của thầy Miura mình đã nói trong tập trước. Thầy Miura tập trung vào phòng ngự cùng việc xử lý bóng đơn giản, càng chơi đơn giản càng tốt. Còn thầy Park dù chơi phòng ngự kỷ luật chặt chẽ, nhưng về mặt trận tấn công thì thầy không quá khắt khe gò bó, không đòi hỏi sự đơn giản quá mức. Với những cầu thủ kỹ thuật như Công Phượng hay Quang Hải, các bạn ấy vẫn có thể tự do để sáng tạo. Sau giải M150 Cup thi đấu khá thành công với tấm huy chương đồng, toàn đội trở về Liên đoàn bóng đá Việt Nam để tập luyện trước khi giải U23 châu Á chính thức bắt đầu. Lúc đó, đội không nhận được nhiều sự quan tâm. Chính bản thân bọn mình cũng không nghĩ rằng có thể đi xa như thế ở giải đấu này. Đặc biệt là sau thất bại tủi hổ tại SEA Games 29 thì lại càng ít sự kỳ vọng. Các anh em chỉ biết cố gắng tập luyện để tham dự giải mà thôi. Ở phần đầu tập này mình có tiết lộ rằng bản thân suýt chút nữa đã bỏ lỡ giải đấu lịch sử năm ấy. Thời điểm đó Hà Nội đang rất lạnh. Cũng đúng là lúc bệnh viêm mũi dị ứng của mình đang ở giai đoạn cấp. Nó liên tục khiến mình bị đau đầu và không thể ngủ được trong một thời gian dài. Trước khi lên đường đi Trung Quốc, cách đấy khoảng 1 tuần, mình có đến phòng thầy và nói rằng em nghĩ em sẽ không thể tham gia được giải đấu này bởi tình trạng sức khỏe của em đang có vấn đề. Em nghĩ mình cần phải nghỉ để đi xử lý cái mũi của mình sớm nhất có thể vì nó đang ảnh hưởng đến giấc ngủ, do đó sức khỏe của em cũng không được đảm bảo. Em sợ sẽ ảnh hưởng đến cả đội. Thầy nghe xong thì đã thuyết phục mình rằng hãy giải quyết vấn đề này sau, bởi ban huấn luyện đã có kế hoạch rồi. Giải đấu cũng đang khá gần kề. Ở giải đấu này nếu đi được vào vòng trong thì tốt, không thì cũng chỉ đi có 2 tuần là về thôi. Khi về mình sẽ xử lý vấn đề đấy sau. Đó, mình hoàn toàn đã có thể bỏ lỡ giải đấu đáng nhớ ấy. Một hành trình mang về rất nhiều vinh quang cho bóng đá Việt Nam và cho chính bản thân mình nếu không có sự thuyết phục của thầy Park. Đúng là duyên số, giống như việc mình không chọn bóng đá mà bóng đá đã chọn mình vậy. Trước giải, huấn luyện viên Park Hang-seo cũng rất cố gắng để tạo không khí vui vẻ cho toàn đội, khiến vách ngăn khoảng cách giữa huấn luyện viên và cầu thủ trở nên nhỏ hơn. Mình còn nhớ sau một buổi tập của U23 Việt Nam tại Liên đoàn thì thầy Park có tổ chức một mini game. Ở đó thầy thi sút bóng trúng xà với Công Phượng. Ai thua sẽ phải khao pizza cho cả đội. Lúc đó ai nấy đều rất thích thú và cảm thấy lạ lẫm về điều này. Tuy nhiên với cá nhân mình, những điều ấy lại quá quen thuộc khi mình còn chơi bóng ở Hàn Quốc. Ở bên Hàn, các đội bóng hay có mini game kiểu như vậy trong các buổi tập. Giả sử khi đá ma, cầu thủ nào mà làm ma đuổi bóng nhiều nhất, không thể cắt được bóng sau số đường chuyền nhất định thì sẽ bị tính là 1 lần. Đến cuối buổi, các cầu thủ bị nhiều lần nhất sẽ phải thi đá xà ngang với nhau. Sau buổi tập, cả đội sẽ đi sauna để hồi phục. Ai mà thua sẽ phải mua đồ uống và trứng luộc cho cả đội ở đó. Đó là văn hóa trong bóng đá ở Hàn Quốc rồi. May mắn là ở Hàn thì mình chưa bị thua lần nào. Còn về đội tuyển thì mình đã bị thua vài lần. Đối với mình thì là quen, nhưng có lẽ với hầu hết anh em ở đội tuyển khi đó thì mọi người cảm thấy lạ lẫm về những mini game của thầy, bởi đây là lần đầu tiên mọi người được làm việc với ban huấn luyện người Hàn Quốc. Đấy cũng là những chi tiết nhỏ mà thầy muốn mang vào bóng đá Việt Nam, mang vào đội tuyển. Những hoạt động kiểu như vậy sẽ làm cho không khí của đội tốt hơn và đoàn kết hơn. Mình biết thầy muốn áp dụng rất nhiều nét văn hóa bóng đá đặc trưng từ Hàn Quốc vào bóng đá Việt Nam. Tuy nhiên thì quãng thời gian đầu thầy phải thích nghi với văn hóa bóng đá và con người Việt Nam nhiều hơn. Thầy dành thời gian rất kỹ để nghiên cứu, tìm hiểu về các đặc tính của con người Việt Nam. Thầy coi điều đó là cần thiết vì phải hiểu về con người Việt Nam thì mới biết được nên lựa chọn hướng đi nào cho triết lý bóng đá của mình. Thầy liệt kê ra những đặc tính điển hình của người Việt, bao gồm đoàn kết, ý chí bất khuất, thông minh nhanh nhẹn, cần cù chịu khó. Đó là những đặc tính tiêu biểu của con người Việt cổ trong hơn 4.000 năm dựng nước và giữ nước. Mình thấy việc tìm hiểu này của thầy khá hiệu quả vì sau đó thầy đã khéo léo kết hợp những điểm hay của bóng đá Hàn Quốc và áp dụng sao cho phù hợp khi làm việc tại Việt Nam. Trước khi giải đấu U23 châu Á chính thức bắt đầu, thú thực là bản thân mình cùng các cầu thủ khác không đặt kỳ vọng gì nhiều. Người hâm mộ, báo chí truyền thông cũng vậy.
ai cũng đều coi đó là thêm một lần chúng ta ra đấu trường lớn để cọ sát. Gần vào đến giải, càng đá những trận giao hữu thì tụi mình càng cảm thấy có thêm nhiều hy vọng, vì trong những trận giao hữu đó, tụi mình đã chơi khá gắn kết và giành được những kết quả tương đối tốt. Dù đó là những đối thủ đến từ Trung Đông, họ cũng rất mạnh, cũng cao to, nhưng U23 Việt Nam khi ấy thể hiện không có gì lép vế cả. Và rồi cả đội đã bước vào giải đấu với tinh thần vừa hy vọng nhưng cũng đầy nỗi lo sợ vì các đối thủ trước mắt quá mạnh. Hành trình tại vòng chung kết U23 châu Á 2018 được bắt đầu với đối thủ là U23 Hàn Quốc. Quang Hải mở tỷ số với một bàn thắng cực đẹp mắt. Đã có những thời điểm tụi mình đã rất tự tin rằng sẽ có một kết quả tốt ở trận đấu này, ít nhất là một trận hòa. Tuy nhiên, đẳng cấp của Hàn Quốc đã giúp họ giành chiến thắng chung cuộc với tỷ số 2-1. Toàn đội đã để thua nhưng vẫn có rất nhiều điểm tích cực. Sau trận đấu ra quân, ban huấn luyện nhận xét và động viên tinh thần anh em xong thì mình có xin phép huấn luyện viên trưởng là để anh em cầu thủ ngồi lại riêng với nhau trong phòng thay đồ một chút. Lý do mình làm vậy là vì với tư cách là một đội trưởng, mình nghĩ mình cần phải làm một điều gì đó để cả đội giữ lại được niềm tin và hy vọng dù là mong manh. Mình không muốn chuyến đi này sẽ lại là một kịch bản về nước chỉ sau 3 trận vòng bảng. Không muốn đây lại là một chuyến đi mang tên học hỏi và cọ sát. Mình quyết định thử ngồi lại để anh em động viên tinh thần lẫn nhau xem sao. Biết đâu khi được nói ra, mọi người sẽ cảm thấy đoàn kết hơn. Mọi người sẽ cùng quyết tâm cao hơn để hướng đến trận đấu tiếp theo, dù cho đó là một đối thủ rất mạnh khác mang tên Australia. Nếu mình không làm vậy bây giờ thì có thể mình sẽ rất hối hận nếu kết quả trận tới tiếp tục không tốt. Mình đã bắt đầu bằng câu hỏi rằng mọi người nghĩ gì về trận thua U23 Hàn Quốc, và rồi mọi người bắt đầu lên tiếng. Từ những người đá chính đến những cầu thủ dự bị chưa được vào sân, mỗi người đưa ra những nhận định riêng của mình. Có những nhận xét tích cực, bên cạnh đó là những điểm chưa tốt cần phải cải thiện, và cũng có những sự thẳng thắn khi nói về một cá nhân nào đó cần phải làm tốt hơn. Ngồi quan sát mọi người, mình cảm nhận rõ tinh thần của chúng ta đang ở mức rất cao, và ngay tại thời điểm đó, mình đã có niềm tin rằng chúng ta sẽ đánh bại được U23 Australia ở lượt trận tiếp theo. Cộng hưởng từ nhiều yếu tố, từ thử bóng đá mà U23 Việt Nam áp dụng ở giải đấu này, vấn đề chuyên môn cho tới tinh thần toàn bộ anh em cầu thủ, tất cả đã tạo nên một chiến thắng vô cùng thần kỳ trước người Úc. Đó là kết quả mà không ai dám nghĩ tới trước đó, nhưng mình có cảm giác là toàn đội đã chơi với một tâm thế không có gì e sợ cả, phòng ngự cực kỳ kiên cường, và kết quả 3 điểm là phần thưởng hoàn toàn xứng đáng cho sự cố gắng của toàn đội. Ở giải đấu đó, U23 Việt Nam lại ở chung khách sạn với U23 Úc. Cứ mỗi lần chạm mặt nhau ở phòng ăn, mình có cảm giác họ nhìn anh em cầu thủ Việt Nam với một ánh mắt có chút gì đó coi thường. Đến khi chúng ta đánh bại họ, ánh mắt đó đã trở nên khác hẳn. Trận cuối cùng của vòng bảng là trận gặp U23 Syria. Để đi tiếp thì U23 Việt Nam phải giành ít nhất một kết quả hòa. Ngày hôm đó, đối thủ của chúng ta chiến đấu không khác gì những chiến binh cả. Từ khuôn mặt, thần thái cho đến dáng vóc, ai nhìn cũng rất là mạnh, trông giống như những chiến binh thực thụ. Tuy nhiên, Việt Nam chúng ta cũng không khác gì cả. Tuy chỉ là những chú bộ đội, nhưng sự kiên cường và sự bất khuất thì có thừa. Thêm vào đó, chúng mình có được sự tự tin từ trận gặp Úc. Ngay cả trận thua Hàn ngày ra quân, chúng mình cũng đã không tồi. Vì vậy nên mình tin là cả đội hoàn toàn có thể làm được. Một điểm sẽ giúp U23 Việt Nam vào vòng trong. Ok, khi trận đấu chưa bắt đầu thì chúng ta cũng đang có một điểm rồi mà. Mình sẽ phải chiến đấu đến cùng để giữ một điểm đó, và rất may mắn chúng ta đã làm được sau không ít lần thót tim. Khi chính thức qua được vòng bảng rồi, mình không biết mọi người sao, còn bản thân mình lại cảm thấy đây là điều mà U23 Việt Nam hoàn toàn có thể làm được. Vì ngay từ sau trận gặp Hàn Quốc, mình đã có niềm tin là cả đội sẽ có thể tiến sâu tại giải đấu này. Chắc chắn rồi, việc vượt qua các đội bóng mạnh để vào vòng knock-out là điều đáng để tự hào lắm chứ. Lúc đó mình có niềm tin lớn rằng toàn đội có thể đi sâu hơn nữa, chứ không còn là đi học hỏi, cọ sát nữa rồi. Để có được tinh thần ấy xuyên suốt cả giải đấu không phải là dễ. Mình nghĩ để làm được điều này, phần nhiều là do các huấn luyện viên. Họ là những người đầu tàu nên từ lời nói đến tất cả các cử chỉ hành động, các huấn luyện viên đều không cho thấy sự e ngại hay tự ti trước bất kỳ một đối thủ nào. Thầy Park luôn nói họ có một đầu, 2 chân, 2 tay thì mình cũng vậy. Họ to hơn, cao hơn thì mình nhanh hơn, khéo léo hơn.
Chính cái suy nghĩ đó đã giúp cho các cầu thủ tự tin hơn và tin rằng chúng ta hoàn toàn có thể cạnh tranh trước những đối thủ lớn như vậy. Muốn làm được thì trước tiên phải tin mình có thể làm được cái đã. Mặc dù có vui, có tự hào sau khi qua được vòng bảng, nhưng đối thủ tiếp theo lại là một Iraq vốn đã quá mạnh ở khu vực châu Á. Vì vậy, tụi mình đã cố gắng tập trung hơn nữa để chuẩn bị thật tốt cho trận đấu đó. Nói về trận đấu với U23 Iraq, chắc mình sẽ nói nhiều về quãng thời gian đá hiệp phụ, bởi đó là 30 phút của chuyến tàu lượn cảm xúc. Hôm chuẩn bị cho tập podcast này, cậu em hỗ trợ mình làm podcast có nói rằng sau bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1 của Iraq ở hiệp phụ thứ nhất, cậu ấy đã nghĩ thôi xong rồi, bàn thua thứ hai đến một cách dễ dàng như vậy. Iraq còn là một đối thủ mạnh nữa, mình làm sao có đủ thể lực và tinh thần để gỡ hòa đây. Đúng là khi nhìn vào tình thế đó, chắc hẳn mọi người đều sẽ nghĩ như vậy. Vì đó là Iraq, vì đó là hiệp phụ. Chúng ta làm sao có thể vực dậy cả về sức lẫn tinh thần được đây? Lúc ấy nếu mà nói không lo sợ thì không đúng, nhưng mình vẫn rất có niềm tin là cả đội sẽ vượt qua để có được bàn gỡ hòa. Cho nên sau bàn thua mình đã không đốc thúc mọi người bằng cách gào thét nhăn nhó quá mức, vì mình nghĩ nó sẽ phản tác dụng. Nếu mình tỏ ra nghiêm trọng quá thì giống như mình đã thừa nhận rằng chúng ta không thể gỡ lại được đâu. Dù rằng tình thế lúc đó đúng là rất nghiêm trọng, nhưng thay vào đó mình chọn cách tỏ ra bình thản, bình tĩnh, động viên anh em một cách hết sức nhẹ nhàng. Cứ tiếp tục đi anh em, mình sẽ làm được thôi. Và một trong những yếu tố không thể không nhắc đến đó là may mắn. Yếu tố may mắn ấy đã ở cạnh chúng ta khá nhiều trong suốt giải đấu. Trong một số trận đấu chúng ta không tung ra được nhiều cú sút, nhưng chỉ cần 1-2 lần thôi là đã có bàn thắng. Có nhiều tình huống đến cực kỳ may mắn, nhưng chúng ta đều biết sự may mắn đến thường xuất phát từ nỗ lực và sự chăm chỉ, rồi cả niềm tin nữa. Tất cả cùng hội tụ lại và xảy ra ở giải đấu này. Và chúng ta đã thực sự gỡ lại được, thậm chí còn vượt lên dẫn 3-2. Bản thân tụi mình đã nghĩ rằng mình có thể thắng ngược ngay trong hiệp phụ rồi, nhưng lại một lần nữa bị gỡ và hai đội đã phải bước vào loạt sút luân lưu cân não. Rồi cuối cùng chúng ta đã chiến thắng. Nghĩ lại đến bây giờ vẫn còn nổi da gà. Sau khi Bùi Tiến Dũng thực hiện loạt sút cuối cùng đó, mình đã khóc vì quá xúc động. Ở thời điểm cả đội chạy đến Bùi Tiến Dũng ăn mừng, mình cũng nhảy lên và như thể bị ngã tự do ra sân luôn. Mình cứ như đang ở trên mây vậy. Nghĩ lại có một khoảnh khắc này mà vẫn thấy buồn cười. Đó là câu chuyện Bùi Tiến Dũng, trung vệ, bước lên sút quả 11m quyết định. Cứ mỗi lần Dũng cầm bóng đứng lên đá penalty, mình rất sợ. Mặc dù nó sút thành công, nhưng cú sút nào thủ môn cũng bắt được bài hoặc chạm được tay vào bóng, nhưng bóng vẫn đi vào lưới. Điều ấy càng làm mình hồi hộp hơn. Nhìn mặt Dũng mỗi khi đứng lên đá pen thì rất căng thẳng, làm anh em cũng lo theo. Sau trận đấu Dũng kể lại, mình mới nhớ đó là lúc thầy Park hỏi ai sẽ là người đá quả thứ 5. Lúc đó mình thấy không có ai giơ tay cả, thế là mình nói Dũng đá. Đến lúc hết trận, Dũng mặt vẫn hơi lo sợ, nói với mình là: "Ông ơi, sao lại là tôi? Kiểu, sao lại tàn nhẫn trao cái trọng trách ấy cho tôi?" Đùa thôi chứ nhìn mặt Dũng kiểu hiền hiền như vậy, nhưng ở trong môi trường quân đội đã lâu nên mình nghĩ chất thép và sự lạnh lùng của người lính sẽ rất bản lĩnh trước những thời khắc như vậy. Cũng may nó đá vào, không thì mình cũng bị liên lụy. Đến giờ khi xem lại, mình cũng không hiểu vì sao quả bóng đó lại có thể bay vào gôn nữa. Cú sút của Dũng không khó, thủ môn cũng đã đổ người đúng hướng mà không phải với gì cả. Vậy mà bóng vẫn bật ra, sau đó lăn ngược vào lưới. Đúng là thần may mắn của cả đội. Sau trận thắng U23 Iraq, toàn đội được sống trong bầu không khí vô cùng tuyệt vời. Tối hôm đó, mấy anh em cũng có tổ chức tiệc sinh nhật cho Công Phượng và Đức Huy. Có lẽ đó là bữa tiệc sinh nhật đáng nhớ nhất, không chỉ với riêng Phượng và Huy, mà còn là tiệc sinh nhật đáng nhớ nhất trong các lần tập trung đội tuyển. Bước vào trận bán kết gặp U23 Qatar, mình vẫn giữ nguyên tinh thần giống như trận gặp Iraq. Vẫn luôn tin là mình có thể vượt qua được. Toàn đội vẫn giữ sự tập trung, chuẩn bị mọi thứ, nghiên cứu đối thủ kỹ càng để bước vào trận đấu. Không có sự sợ sệt gì cả, mọi người vẫn duy trì được sự bản lĩnh đó. 2 lần bị dẫn trước, 2 lần Quang Hải gỡ hòa để rồi kéo đối thủ vào loạt đá luân lưu 11m. Trận đó đúng là phải cảm ơn công lớn của Quang Hải. Cả đội đã chiến đấu anh dũng, còn Quang Hải là thiên tài, là người làm tất cả những phần khó nhất. Có một hình ảnh mình nghĩ đến lâu rồi mà hôm nay mình cũng muốn chia sẻ lại. Trong loạt đá luân lưu, mình có bước vào khu vực kỹ thuật để lấy áo khoác cho các cầu thủ đang ở trong sân. Hành động đó sau đấy được mọi người đánh giá cao.
Nhưng hình ảnh mà mình cảm thấy cảm động hơn cả là việc các cầu thủ dự bị đứng ngoài cởi áo rồi nhường cho tụi mình. Đó thực sự là hành động thể hiện tinh thần đoàn kết vì một cái chung của tập thể. Mang áo vào xong nhưng mới mặc được vài phút thì cũng phải cởi ra để ăn mừng luôn. Đó thực sự là ngày hạnh phúc nhất của bóng đá Việt Nam. Phải tới sau trận đấu đó mình mới biết ở nước mình có cả việc các trường cho học sinh nghỉ học, công ty cho nhân viên nghỉ làm chỉ để xem bóng đá. Thật sự rất bất ngờ, lần đầu tiên có điều đó xảy ra. Lúc đó mình mới hiểu rằng cả nước đều đã đang hướng về U23 Việt Nam. Mình thấy vui và vô cùng sung sướng, giờ nghĩ lại khoảnh khắc đó vẫn lâng lâng. Sau trận đấu mình còn đăng một cái ảnh mà không biết viết gì, rồi cuối cùng mình đã phải viết là không một từ nào có thể diễn tả được cảm xúc này. Đó thực sự là những gì đã diễn ra trong đầu mình khi đó, đơn giản là không thể diễn tả được. Vượt qua các đội mạnh, đến trận chung kết, quy trình vẫn nguyên si như vậy. Cả đội chỉ tập trung tập luyện, nghiên cứu đối thủ, chứ không vì đó là trận chung kết nên phải làm khác đi một điều gì cả. Sự bình thản của thầy Park, thầy Lee đã thực sự giúp các anh em cầu thủ chỉ tập trung vào chuyên môn thuần túy, chứ không đeo thêm bất kỳ một gánh nặng hay áp lực nào cả. Điều này mình phải cảm ơn các thầy, đặc biệt là thầy Lee Young-jin. Thầy Lee cho mọi người thấy một phong thái cực kỳ ung dung, rằng dù đó là đối thủ nào, chúng ta cũng sẽ chuẩn bị những quy trình đó thôi, sẽ không có sự thay đổi gì cả, không có sự hưng phấn quá mức, không có sự coi thường đối thủ, mọi thứ vẫn phải như thế. Mình nghĩ nhờ đã được trải nghiệm qua mùa World Cup 2002 thành công cùng đội tuyển Hàn Quốc nên các thầy biết phải tiết chế cảm xúc của mình như nào, ngay cả khi mình giành được những chiến công vô cùng vang dội. Đến ngày diễn ra trận chung kết, toàn đội mới biết là sẽ thi đấu dưới trời tuyết và trên một mặt sân trắng xóa. Buổi sáng hôm ấy mình có dịp đi họp báo cùng thầy nên được xem mặt sân trước. Bình thường cả đội sẽ được tập làm quen sân trước một ngày, nhưng vì điều kiện thời tiết, ban tổ chức đã quyết định bảo vệ mặt cỏ để dành cho trận chung kết nên tụi mình đã không được làm quen. Và thực sự mình đã nghĩ không biết sẽ phải đá như thế nào với mặt sân phủ đầy tuyết trắng như thế. Cả đội cũng không có ai chuẩn bị giày móng sắt để dành riêng cho những mặt sân trơn trượt như vậy cả. Ở Việt Nam thời điểm đó, không nhiều người thi đấu bằng giày móng sắt vì sân cỏ ở Việt Nam không phù hợp. Nên có nhiều người, trận đấu đó cũng là trận đầu tiên được thi đấu bằng giày móng sắt. Anh trưởng đoàn của đội đã phải đặt mua cấp tốc giày cho cả đội ngay tại Trung Quốc để chuẩn bị cho trận đấu này. Đối với cầu thủ bóng đá thì việc đi ngay một đôi giày mới để đá luôn là điều rất khó và gần như không thể. Bọn mình luôn cần phải làm quen trước trận đấu ít nhất 2-3 ngày, tập 2-3 buổi với đôi giày đó. Tuy nhiên, trong tình thế đó thì anh em không có sự lựa chọn nào khác, buộc phải đi đôi giày mới để đá. Giày mới về, tụi mình xỏ vào, ra khởi động rồi đá luôn trận chung kết. Có dũng tư là không kịp thích nghi giày mới nên vẫn đi đôi cũ. Nếu không đi giày móng sắt thì sẽ rất dễ bị trơn trượt. Đây cũng là bài học để sau này khi đá giải, mình luôn phải chuẩn bị những đôi giày đinh sắt như thế, phòng khi điều kiện thời tiết khiến cho mặt sân bị trơn trượt. Ở trong hiệp 1 trận chung kết, cầu thủ U23 Uzbekistan mặc áo trắng. Nhiều tình huống, cầu thủ họ chạy qua mặt mà mình không biết, không nhìn thấy rõ. Lúc đó mọi thứ diễn ra không giống một trận đấu bình thường. Thực sự trước đó chưa bao giờ mình được đá như thế cả. Nói chung là rất bỡ ngỡ và đội mình sớm bị chọc thủng lưới như một điều tất yếu. Tụi mình đã thật sự lo lắng, với điều kiện thời tiết như thế này thì làm sao để ghi bàn đây? Gần cuối hiệp 1, U23 Việt Nam có cơ hội từ một quả đá phạt ngoài vòng cấm. Ở vị trí hơi chếch sang trái đó, bình thường mình sẽ là người dứt điểm. Nhưng vì Quang Hải đang đạt phong độ ghi bàn quá tốt, cộng thêm ánh mắt vô cùng tự tin lúc đó nên mình đã nhìn Hải và gật đầu. Cả hai cùng tự hiểu là Hải ơi, em sút đi. Và trong những tình thế khó khăn như vậy, cả đội đều hướng sự kỳ vọng về người hùng của đội, Nguyễn Quang Hải. Bóng từ chân Hải bay thẳng vào lưới. Có lẽ góc máy từ chính đôi mắt của mình là góc máy đẹp nhất. Mình đứng thẳng với đường bóng lúc bay vào lưới, tất nhiên là đẹp hơn nhiều so với trên TV rồi. Cầu vòng tuyết mà Quang Hải đã vẽ vẫn sẽ luôn là một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong lịch sử bóng đá Việt Nam. Nhưng cuối cùng chúng ta đã để thua ở những phút cuối. Việc để thua ở những giây cuối cùng đầy cay đắng như vậy đương nhiên là buồn rồi. Không biết nếu Việt Nam vô địch thì sẽ như nào nhỉ? Về tổng thể cả giải U23 châu Á năm 2018, chúng ta đã thành công trên cả mong đợi. Điều khiến mình tự hào nhất đó là gần như tất cả người Việt Nam khi đó giống như chung một gia đình. Tất cả đổ ra đường, những người không quen biết cũng có thể ôm nhau ăn mừng. Niềm tự hào dân tộc được đẩy lên ở mức cao hơn bao giờ hết. Đó thực sự là niềm vinh dự của những người trong cuộc như tụi mình.
Về mặt chuyên môn, thành tích vào tới trận chung kết của vòng chung kết U23 châu Á 2018 đã tạo một cú hích lớn cho nền bóng đá nước nhà. Người hâm mộ quan tâm đến các sân bóng tại V-League đông hơn, tinh thần anh em cầu thủ cũng lên rất cao. Vị trí của huấn luyện viên Park Hang-seo trong lòng người dân Việt Nam được xây dựng vững chắc. Để rồi sau giải đấu, thầy Park đã cùng các cấp độ đội tuyển gặt hái được những thành công khác. Hạng tư ASEAN 18, vô địch AFF Cup 2018, vào đến tứ kết Asian Cup 2019, tiến đến vòng loại cuối cùng của FIFA World Cup 2022 và chỉ dừng bước trước những đối thủ siêu mạnh như Nhật Bản, Úc, Ả Rập Xê Út. Đó là những đấu trường mà mình may mắn được góp mặt cùng Olympic Việt Nam và đội tuyển quốc gia. Còn với thầy Park, ông còn giúp đội tuyển U23 Việt Nam 2 lần liên tiếp giành huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games. Danh hiệu mà từ suốt 60 năm trước đó người dân Việt Nam luôn mong đợi. Từ 2018 đến năm 2022, đó chính là quãng thời gian thành công và đáng nhớ nhất của bóng đá Việt Nam. Hành trình đó đã ghi đậm dấu ấn của huấn luyện viên Park Hang-seo. Khởi nguồn của chuỗi năm tháng thành công đó chính là kỳ tích Thường Châu Tuyết Trắng vào đầu năm 2018, một giải đấu mà mình sẽ không bao giờ quên. Sau này khi Daisy lớn lên, chắc chắn mình sẽ kể cho con nghe về hành trình đó với giọng điệu tự hào của một trong những chiến binh sao vàng chiến đấu kiên cường dưới bầu trời đầy tuyết. Ở tập này, mình sẽ làm một điều đặc biệt khi kết thúc. Sau chiến tích giành Á quân U23 châu Á 2018, đã có rất nhiều bài thơ được viết ra. Mình xin phép được đọc lại bài thơ có tựa đề Kể chuyện Thường Châu của chú nhà báo Hà Quang Minh để khép lại tập này. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những tập tiếp theo của series Lương Xuân Trường The Story nhé. Sau này ai kể chuyện Thường Châu, dù 100 năm sau tóc bạc đầu, mãi mãi không quên thời oanh liệt, muôn người kính phục mãi về sau. Hôm ấy một chiều đông buốt giá, gió rít từng cơn cắt da gà, ngoài sân tuyết tung bay trắng xóa, quân đoàn áo đỏ vẫn xông pha. Quyết chiến vì vinh quang nước nhà, chẳng nề gió lạnh đất Trung Hoa. Nhưng rồi nghiệt ngã phút giây cuối, giọt lệ anh hùng U23. Hãy đứng lên đi chớ cúi đầu, một lần vấp ngã xá gì đâu. Á Châu giật mình vì phép lạ, để lưu sử sách mãi ngàn thu.